Hello, xin chào các bạn, mình là Cu. Rất vui gặp lại các bạn trong loạt vlog khám phá Trung Quốc hùng vĩ và đầy những điều thú vị lần này. Mở đầu cho series du lịch Trung Quốc tự túc lần này là thành phố Thượng Hải, một thành phố phát triển mạnh mẽ và phồn hoa bậc nhất của Trung Quốc. Một điểm đến mà rất nhiều người yêu thích, muốn khám phá nhưng lại chưa dám đi tự túc. Vì thế trong vlog này Cu sẽ chia sẻ lịch trình kinh nghiệm một cách chi tiết để mọi người tham khảo cho chuyến đi sắp tới của mình nhé. Đến Thượng Hải thì nên ở đâu, tham quan chỗ nào đẹp, chỗ nào đang hot ở Trung Quốc, sử dụng các ứng dụng để đi tàu metro, đi xe bus, tìm đường như thế nào, nên lưu ý những gì khi du lịch Thượng Hải. Tất cả các thắc mắc của các bạn sẽ được giải đáp rất chi tiết trong vlog này. Mọi người sẵn sàng chưa? Ok, bây giờ mình lên đường nào. Từ sân bay Tân Sơn Nhất, mình bay chuyến bay khuya của hãng Air China. Dự kiến sẽ đến sân bay Bắc Trùng Khánh khoảng 5 tiếng bay, tức là khoảng 5 giờ sáng thì mình sẽ đến Trùng Khánh. Sau đó thì từ Trùng Khánh nối chuyến bay nội địa đến phố Đông Thượng Hải. Đầu Sài Gòn xuất vé một lần đến Trùng Khánh, sau đó đến Trùng Khánh thì sẽ lấy hành lý ra và check-in lần thứ hai từ Trùng Khánh bay đến Thượng Hải. Thời điểm mình book vé từ Sài Gòn đi Thượng Hải là 2,8 triệu, bao gồm 20 kg hành lý ký gửi. Mình nghĩ đây là một mức giá rẻ không tưởng luôn đó mọi người. Mình sẽ có 3 tiếng rưỡi đủ để làm thủ tục nhập cảnh, lấy hành lý và check-in cho chặng tiếp theo. Qua hải quan xong thì bọn mình đến lấy hành lý và nhanh chóng tìm quầy Air China để check-in, lấy vé cho chặng tiếp theo. Mình có 3 tiếng rưỡi quá cảnh nhưng tất cả các thủ tục chỉ làm vỏn vẹn trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi, còn dư cả 2 tiếng ngồi chờ. Còn thời gian quá cảnh ở các sân bay mình nghĩ là các hãng họ đã tính toán rất là kỹ lưỡng rồi, nên là bạn yên tâm sẽ kịp thời gian để bay chặng tiếp theo nha. Phòng trường hợp nhập cảnh bị hỏi thông tin thì các bạn nhớ chuẩn bị sẵn như là lịch trình, vé máy bay khứ hồi, booking khách sạn để cho họ coi thì mình nghĩ sẽ không có vấn đề gì đâu. Giai đoạn này mình thấy vé máy bay từ Sài Gòn đi Trung Quốc rất là rẻ, nên nếu mà bạn chịu khó quá cảnh một lần nha. Từ Trùng Khánh bay đến Thượng Hải khoảng 3 tiếng nhưng mà vẫn được phục vụ cà phê, nước lọc, bữa ăn nhẹ. Tính ra giá vé 2,8 triệu bay 2 chặng là quá rẻ luôn á các bạn. Từ Trùng Khánh đến Thượng Hải là chặng bay nội địa, nên là khi xuống máy bay mình lấy hành lý xong rất là nhanh chóng. SIM và tiền là mình đã chuẩn bị sẵn ở Việt Nam, nên đến sân bay là kích hoạt lên sử dụng, tìm đường về khách sạn thôi. Ở sân bay cũng có wifi nhưng bạn phải có cái số điện thoại của Trung Quốc thì mới đăng nhập được. Sân bay phố Đông cách trung tâm Thượng Hải khoảng 40 km, thời gian di chuyển là khoảng 45 phút đến 1 tiếng. Để mà di chuyển từ sân bay về trung tâm có các phương tiện công cộng như là taxi, bus, metro và tàu nhanh Maglev. Để mà tiện lợi nhất thì các bạn có thể cân nhắc giữa metro và tàu nhanh Maglev. Nhìn bạn hướng dẫn trên trần nhà để biết đi hướng nào nhé mọi người. Hướng bên phải là metro và tàu Maglev, hai lối vào của hai cái ga này gần nhau. Tàu Maglev là tàu sử dụng công nghệ đệm từ trường, tức là không có sự tiếp xúc giữa tàu và đường ray, là tàu thương mại có tốc độ cao nhất thế giới. Nếu mà đi tàu Maglev thì từ sân bay phố Đông bạn đến ga cuối là ga Longyan, sau đó từ ga Longyan bạn đi metro tiếp vào trung tâm. Có nghĩa rằng nếu mà chọn phương tiện đi Maglev thì các bạn sẽ phải đi 2 chặng. Nếu muốn trải nghiệm thì các bạn có thể mua vé tàu Maglev ở quầy bên cạnh lối vào sân ga nha. Tới rồi đây, theo bà hướng dẫn là tàu metro và tàu Maglev đều ở bên trái. Ok, nhìn nó đằng kia kìa, mọi người thấy nó chưa? Mình chọn phương án đi tàu metro nên bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách kích hoạt cái mã QR code để thanh toán khi đi metro nha. Bước đầu tiên rất quan trọng là các bạn cần phải tải cái app Alipay và xác thực bằng passport, số điện thoại trước ở Việt Nam. Sau đó kết nối thẻ thanh toán quốc tế là Visa với Alipay. App này có tiếng Anh nên rất là dễ dùng. Mình dùng Alipay thanh toán cho mọi thứ ở Trung Quốc, kể cả các phương tiện công cộng ở các thành phố khác nhau. Đầu tiên các bạn bật định vị điện thoại lên, mở Alipay ra, tự động nó sẽ định vị thành phố bạn đang đứng là thành phố Thượng Hải. Sau đó chọn Transport. App yêu cầu kích hoạt thẻ phương tiện công cộng Thượng Hải. Bạn chọn cái phía trên, tích vào cái ô tròn phía dưới cùng, sau đó chọn Agree. Tiếp theo bạn chọn Use Now. Màn hình sẽ cho bạn 3 tùy chọn là xe bus, metro và taxi. Đi phương tiện nào thì các bạn chỉ cần đưa cái QR code ra quẹt là xong. Đi metro thì quẹt 2 lần, ở lúc vào quẹt 1 lần và lúc ra mà quẹt 1 lần. Tuy nhiên đi xe bus thì các bạn chỉ cần quẹt 1 lần lúc lên xe bus thôi nha. Một lựa chọn khác là mua vé lẻ ở máy bán tự động nằm bên cạnh cửa vào luôn. Ơn trời là máy có tiếng Anh nên là bạn đừng quá lo lắng nha. Mình nghĩ rất là dễ, nhìn vào là mọi người biết cách mua vé ngay à. Đầu tiên thì là bạn chọn cái line tàu cần đi. Thượng Hải có tất cả 18 line tàu metro. Mình chọn cái line số 2 màu xanh lá là line đi từ sân bay phố Đông vào trung tâm. Vị trí mình đang đứng là phố Đông, ga mình đang muốn đến là ga Century Avenue. Nhấn vào chọn ga này. Trên màn hình sẽ hiện ra giá vé là 6 tệ cho một người. Bằng phím số bên phải là số vé bạn cần mua. Bên dưới là các phương thức thanh toán bằng WeChat, Alipay và ngân hàng Trung Quốc. Chọn QR Code Payment để quét mã thanh toán.
Bạn mở Alipay ngay ở trang chủ, click chọn Pay and Receive, quét code để thanh toán. Rất đơn giản đúng không? Khi lên tàu bạn nhìn bản đồ trên trần để biết ga mình cần xuống. Như vậy là không cần biết tiếng Trung Quốc mà mọi người cũng có thể đi du lịch Trung Quốc thoải mái đúng không? Bởi vì là có tiếng Anh song ngữ bên cạnh tiếng Trung Quốc. Next station, Hai Tian San Road. Doors will open on the left. Khách sạn mình book nằm khá xa khu trung tâm nhưng bù lại nó rất là rẻ, sạch đẹp, sang trọng, khuôn viên thì cây cối xanh mát mẻ. Khách sạn này là chuẩn 4 sao nhưng giá chỉ như 3 sao thôi nha các bạn. Đây là bí quyết book khách sạn xịn của mình đó. Mới 12 giờ trưa thôi nhưng mà mình đã được nhận phòng vào sớm và không mất thêm cái phí gì cả. Như mọi người thấy thì phòng rộng rãi 32 m², có cửa sổ lớn và có 2 giường rộng, mỗi giường là 1,2 m, miễn phí wifi nữa nha. Bạn biết phòng này giá bao nhiêu không? Hôm nay là thứ bảy cuối tuần thường mắc hơn ngày thường 20-30%, nhưng giá sau cùng mình phải trả cho căn phòng này chỉ có 350 tệ, tức là khoảng 1,2 triệu một đêm cho ngày cuối tuần, bao gồm các loại thuế phí. Một mức giá quá hời cho một căn phòng đẹp và tiện nghi. Nên dù khách sạn có hơi xa khu trung tâm một chút xíu nhưng đối với mình không vấn đề gì hết, miễn là nó sạch, đẹp, rẻ và đúng cái gu mình thích. Về vị trí thì từ khách sạn đến trạm xe buýt gần nhất khoảng 3 phút thôi, cách ga tàu điện ngầm Lan Kun khoảng 10 phút đi bộ. Khách sạn chuẩn 4 sao này bạn sẽ thấy có trang bị đầy đủ các vật dụng cần thiết như là áo choàng, két sắt, tủ lạnh mini, nước lọc, trà miễn phí một ngày. Không có cà phê nha mọi người. Nếu mà các bạn ghiền cà phê thì nhớ đem theo cà phê uống mỗi sáng nha. Còn đây là không gian phòng tắm rộng rãi, sạch sẽ. Nói chung cái chuẩn 4 sao ở Thượng Hải thì cũng không khác gì lắm với chuẩn 4 sao ở Việt Nam mình. Trạm xe buýt này chỉ cách khách sạn khoảng 3 phút thôi nên hầu như ngày nào mình cũng xuất phát từ trạm xe buýt này đến các cái điểm tham quan rất là tiện lợi luôn. Không biết ấn tượng đầu tiên của các bạn khi đến Thượng Hải là gì? Còn đối với mình đó là màu xanh của cây cối, cây xanh khắp nơi ở Thượng Hải, những cái công viên được trồng hoa chăm sóc rất là kỹ lưỡng. Ở xen giữa những tòa nhà là những cái công viên nhỏ trồng rất là nhiều cây xanh, tạo ra một cái cảm giác rất là yên bình trong lành. Đó là một cái ấn tượng đầu tiên mình rất là thích. Mình đang di chuyển đến khu Tân Thiên Địa, là một cái khu rất là sầm uất và nhộn nhịp ở Thượng Hải. Đây là một khu mua sắm, thời trang, ăn uống, giải trí rất được du khách yêu thích khi mà đến tham quan Thượng Hải. Các thương hiệu phương Tây lớn như Apple cũng nằm trong khu vực này. Bạn thấy ông, showroom của Apple chiếm ngay vị trí một ngã tư rất là hoành tráng, và ở đây theo giá thuê đất là cực kỳ đắt đỏ nha mọi người. Lúc này đang là giờ tan tầm, tuy nhiên mình thấy đường xá rất là thông thoáng, rộng rãi, không có thấy cái cảnh tắc đường hay kẹt xe. Tân Thiên Địa từng là một cái khu dân cư cũ nhưng mà được tái phát triển và mở cửa năm 2001. Khu vực này được xây dựng lại dựa trên các cái ngôi nhà Shikumen truyền thống của Thượng Hải kết hợp với các cái tòa nhà hiện đại. Như bạn thấy thì bên cạnh những tòa nhà Shikumen cũ là những cái tòa cao ốc rất là hiện đại, được quy hoạch rất là chỉnh chu, tạo ra một cái diện mạo mới mẻ cho khu vực này. Đó là lý do tại sao mà du khách đến du lịch Thượng Hải rất là muốn đến đây khám phá. Nãy giờ mình nói đến kiến trúc nhà Shikumen mà mọi người chưa biết nó trông như thế nào đúng không? Ok, bây giờ là mình sẽ đi tới cái khu nhà Shikumen để mọi người tham quan nha. Đây. Đấy, bắn mấy nhà đẹp kìa. Mình đang ở khu Shikumen nổi tiếng của Thượng Hải đây mọi người. Khu này là giao thoa giữa kiến trúc phương Tây cũ và lối sống hiện đại đô thị của Thượng Hải, tạo nên một cái cảm giác như là bạn quay lại Thượng Hải như năm 1920 vậy. Shikumen là một cái kiểu kiến trúc nhà rất là đặc trưng ở Thượng Hải. Nó kết hợp giữa phong cách kiến trúc truyền thống của Trung Quốc và các cái yếu tố phương Tây. Các ngôi nhà Shikumen thường được xây dựng thành từng dãy nối liền với nhau bởi những cái ngõ hẹp gọi là long tan. Các ngõ hẹp này tạo thành một cái mạng lưới đường phố rất đặc trưng và phức tạp ở Thượng Hải. Các ngôi nhà này thường có 2 tầng, cửa chính thì bằng đá, cửa sổ thì uốn lượn bằng sắt. Nhìn vào nhà thì bạn cảm giác như là nó được xây dựng rất kiên cố. Hiện nay phần lớn các ngôi nhà này là nhà hàng, quán rượu. Khu này kết nối với một cái trung tâm thương mại gần đây nên là bạn trong lúc nào nó cũng rất là đông đúc và nhộn nhịp. Ở đây có nhiều nhà hàng, quán ăn, đi thẳng vào nữa là khu trung tâm mua sắm thương mại. Đông vui vậy, hàng gì du khách không thích đến đây mới là lạ đó. Vừa dạo phố mua sắm, ăn uống, cà phê, tất cả các hoạt động đó đều diễn ra rất là nhộn nhịp.
Trước mặt mình đây là trung tâm thương mại lớn đó mọi người, còn hai bên là các cái thương hiệu thời trang quốc tế và thương hiệu thời trang Trung Quốc nổi tiếng. Mặt bằng khu này thuộc loại đắt nhất nhì ở Thượng Hải, nên việc một cái thương hiệu thời trang nội địa xuất hiện ở đây chứng tỏ là nó rất xịn sò ở Trung Quốc luôn á. Mình cực kỳ thích cây xanh, đây mà đi đến đâu có nhiều cây xanh, khoảng không gian thở, không khí trong lành là mình thích dã man luôn. Đi bộ khoảng 10 phút từ khách sạn là đến ga tàu gần nhất là ga Lan Kun. Con đường này rất là nhiều cây xanh nên là mọi người cảm giác đi bộ rất là nhanh. Một cái tô hoành thánh khổng lồ, trời ơi nó quá nhiều luôn á mọi người. Ăn sáng mà nhiều như vậy thì không biết làm sao ăn cho hết luôn. Ở Trung Quốc một phần ăn thường rất là nhiều á mọi người, phải 2 người ăn mới hết. Lượng thức ăn họ ăn rất là nhiều luôn. Một tô như vậy là khoảng 25 tệ, tức là 90.000 đồng cho một bữa ăn sáng. Đây là ga metro Lan Kun gần khách sạn của mình nhất này mọi người. Bạn có thể mua vé metro từng chặng ở các cái máy bán vé tự động đặt ngay phía trước. Còn mình thì đã kích hoạt mã QR code trong app Alipay để quẹt thanh toán trực tiếp nên rất là thuận tiện. Đi vào cửa chỉ cần quẹt QR code là xong. Tiền tự động trừ trong thẻ Visa của mình đã kết nối trong thẻ. Lúc ra khỏi ga thì quẹt thêm một lần nữa nhé. Ở mấy cái ga lớn các bạn nhớ xem bản hướng dẫn chi tiết để ra khỏi ga cho đúng hướng nha. Mình đang đứng cái vị trí màu đỏ nè, tìm hướng ra là cộng số 7. Ok, thấy rồi, cộng số 7 ở đầu kia, đi hướng này nha. Mua một ly cà phê ở ga tàu cũng có thể quẹt Alipay để thanh toán, quá tiện lợi luôn nè. Nên là các bạn nhớ cài đặt Alipay hoặc là WeChat trước khi qua Trung Quốc nhé. Lịch trình sáng nay của mình là đi đến bến Thượng Hải, hay còn gọi là Tờ Binh. Nó nằm ngay bên sông Hoàng Phố. Tờ Binh là một khu vực phải nói là rất nổi tiếng ở Thượng Hải, mà ai cũng đã một lần nghe qua cái tên là bến Thượng Hải đúng không các bạn? Bến Thượng Hải nổi bật với hơn 50 tòa nhà mang phong cách kiến trúc châu Âu cổ điển rất là độc đáo. Ngày nay thì hầu hết các tòa nhà này là cơ quan nhà nước. Phía bên kia các bạn thấy là khu phố Đông với các cái tòa nhà chọc trời hiện đại như là tháp Thượng Hải, tháp Trung tâm Tài chính Thế giới Thượng Hải và tháp Đông Phương Minh Châu. Bến Thượng Hải bắt đầu phát triển vào thế kỷ 19 khi Thượng Hải trở thành là một cái trung tâm thương mại quốc tế. Vào những năm đầu thế kỷ thứ 19 thì khu này chỉ là một cái bến tàu hẹp và lầy lội. Tuy nhiên sau khi các cái nhượng bộ quốc tế được thành lập ở Thượng Hải vào năm 1848 thì khu vực này nhanh chóng phát triển thành một cái trung tâm thương mại tài chính rất là quan trọng. Các công ty và ngân hàng nước ngoài đã xây dựng các cái tòa nhà dọc theo cái bờ sông này, tạo nên một cái khung cảnh rất là ấn tượng mà chúng ta có thể nhìn thấy ngày hôm nay. Dọc theo bờ sông bạn có thể đi tản bộ trên con đường rộng rãi, ngắm nhìn cảnh quan sông Hoàng Phố và toàn cảnh khu phố Đông ở bên kia. Vào chiều tối khi đèn lên thì khu này cực kỳ đông đúc du khách đến tham quan và tản bộ, bởi vì khi ánh đèn lên thì cả khu này rất là lung linh và bắt mắt. Bây giờ mình di chuyển qua khu đại lộ Nam Kinh, cũng rất là gần khu bến Thượng Hải này luôn. Mọi người băng qua đường đi bộ 5 phút là đến thôi. Đại lộ Nam Kinh là một cái phố đi bộ dài khoảng 5,5 km nằm ngay trung tâm Thượng Hải và nó rộng thênh thang, đúng nghĩa là một đại lộ nha mọi người. Người Trung Quốc hay có câu là chưa đến Thượng Hải thì chưa biết mình ít tiền. Có lẽ cần phải nói thêm rằng đến Thượng Hải mà chưa đến phố đi bộ Nam Kinh thì bạn chưa có thể hình dung được về cái mức độ xa hoa hào nhoáng của tầng lớp giàu có ở đây là như thế nào. Theo thống kê của chính quyền thì mỗi ngày phố đi bộ Nam Kinh đón 1,7 triệu lượt người qua lại. 1,7 triệu nha mọi người, rất là lớn luôn. Đó là lý do tại sao mà người Trung Quốc thường hay gọi con đường này là Trung Hoa đệ nhất lộ. Còn báo chí phương Tây cũng đã xếp Nam Kinh vào một trong những danh sách con đường mua sắm lớn nhất thế giới. Những cái tòa nhà sang trọng hai bên đường mà các bạn thấy đó là hầu hết là các cái trung tâm hàng hiệu. Ở đây không thiếu bất kỳ một thương hiệu thời trang nổi tiếng của quốc tế nào. Tất cả đều quy tụ ở đây á mọi người. Sau khi rời phố đi bộ Nam Kinh thì mình kiếm một quán mì ăn trưa để tiếp tục lịch trình vào buổi chiều. Ở Thượng Hải tất cả các quán xá cửa hiệu đều nhận thanh toán bằng tiền mặt, tiền xu rất là bình thường luôn. Nên có thông tin rằng ở Trung Quốc không có xài tiền mặt là sai, hoàn toàn sai nhé. Một tô mì bò lớn như vậy có giá là 22 tệ, tức là khoảng 80.000 tiền Việt Nam. Cảm nhận cá nhân mình thì khẩu vị đồ ăn ở Thượng Hải rất là gần với cái khẩu vị ở Việt Nam, rất là dễ ăn mà ngon nữa nha.
Lịch trình của buổi chiều hôm nay thì mình bắt đầu từ bảo tàng Thượng Hải, sau đó mình sẽ men theo con sông này đi bộ hết các cái điểm xung quanh đây. Có một cái góc chụp hình rất là đẹp, nhưng mà như bạn thấy là đông quá, không thể nào chụp được như vậy hết. Chắc chắn ngày mai là mình sẽ quay trở lại. Dọc hai bên con sông này buổi chiều rất là mát, nên du khách đổ về ngắm cảnh hóng mát rất là đông luôn á mọi người. Phía sau lưng mình đây, đằng xa các bạn thấy đó là tháp truyền hình Đông Phương Minh Châu, một cái biểu tượng rất là độc đáo của Thượng Hải. Đi bộ men theo con rạch này, bạn sẽ đến khu bến Thượng Hải mà lúc sáng là mọi người có cùng mình đi tham quan rồi đó. Bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn một cái quán cà phê rất là hot ở Thượng Hải, nằm trên cái trục đường đi bộ này luôn nha. Du khách nào đến Thượng Hải cũng muốn ra ngồi cái chỗ cà phê này, hóng gió, check in với background siêu đẹp mà cũng siêu đông luôn. Ok, đến rồi, nó ở đây nè các bạn. Background phía sau lưng là các cái tòa tháp rất là nổi tiếng của Thượng Hải. Quán nằm ven sông nữa nên là bối cảnh rất là mát mẻ, rất là dễ chịu luôn. Quán này mở cửa từ 10 giờ sáng, nhưng buổi sáng thì chụp không đẹp bằng buổi chiều. Đó là lý do bạn thấy buổi chiều hôm nay rất là đông du khách luôn. Phía sau lưng mình đây là cầu Wai Baidu, hay còn gọi là ngoại Bạch Độ Kiều. Các bạn thấy nó cũng bình thường đúng không? Nhưng nó là một biểu tượng lịch sử và kiến trúc rất độc đáo của Thượng Hải luôn á các bạn. Cái cầu này được xây dựng vào năm 1907 và là cái cầu hoàn toàn bằng thép đầu tiên ở Trung Quốc. Cầu Wai Baidu ban đầu được xây dựng để phục vụ cho cái nhu cầu giao thông ngày càng tăng giữa các khu vực nhượng địa quốc tế ở Thượng Hải lúc bấy giờ. Cầu Wai Baidu không chỉ nổi tiếng với cái giá trị lịch sử mà còn thu hút du khách bởi thiết kế rất là độc đáo và có cái tầm nhìn rất là đẹp ra sông Hoàng Phố. Đi qua hết cây cầu Wai Baidu này là đến Union Church nha các bạn. Nhà thờ Union, hay còn gọi là nhà thờ Thánh Tâm, là một cái nhà thờ Tin lành lịch sử mang tính biểu tượng, tọa lạc ngay cái khu vực bến Thượng Hải rất là nổi tiếng của thành phố. Trải qua nhiều cái thăng trầm lịch sử thì nhà thờ Thánh Tâm vẫn giữ nguyên được cái kiến trúc ban đầu và trở thành một trong những cái di tích kiến trúc tôn giáo rất là quan trọng của thành phố. Đây là một cái điểm tham quan mà du khách rất yêu thích. Như bạn thấy là rất nhiều các bạn trẻ đến đây để check in bởi vì cái bối cảnh nhà thờ rất là đẹp. Hello, chào mọi người. Hiện tại cô đang ở Thượng Hải. Nhưng mà mọi người biết sao không? Chiều nay đi đến một chỗ chụp thì trong ảnh mình xem rất là vắng và rất là đẹp, thì mình cũng hình dung rằng nó sẽ không vắng như vậy, nhưng mà thực tế ở ngoài thì nó đông hơn mình tưởng tượng rất và rất nhiều. Đó là lý do hôm nay là bây giờ là mình ngồi đây mình nói chuyện với bạn và không đi chụp hình, lý do là đông, quá đông. Từ nhà thờ Thánh Tâm mình tiếp tục di chuyển đến khu đài tưởng niệm. Khu đài tưởng niệm nằm trong công viên nhân dân ở phía bắc của bến Thượng Hải, bên kia bờ sông Hoàng Phố. Đây là một cái vị trí rất là thuận tiện cho du khách đến tham quan bến Thượng Hải. Đài tưởng niệm này được xây dựng và khánh thành vào năm 1993. Công trình này nhằm tôn vinh những cái người anh hùng của Trung Quốc. Đài tưởng niệm có dạng 3 thanh thẳng đứng tượng trưng cho 3 giai đoạn lịch sử quan trọng. Đài tưởng niệm này cao 24 m, tạo nên một cái biểu tượng mạnh mẽ và uy nghi giữa một cái không gian mở của công viên. Buổi chiều thì khu vực này rất là đông do có cái vị trí mát mẻ, tầm nhìn rộng thoáng qua phố Đông nằm bên kia sông Hoàng Phố. Như bạn thấy là khu vực này buổi chiều khá đông đúng không? Ngày hôm nay mình đi được quá trời điểm luôn các bạn, vì các điểm này hầu như là nằm gần nhau nên là đi bộ chủ yếu. Các bạn cũng có thể đi xe bus nhưng mà chờ hơi lâu nên mình nghĩ là đi bộ cũng vui, quan sát được nhiều thứ xung quanh nữa. Vì vậy nên là mọi người đi Thượng Hải nhớ chuẩn bị một đôi giày đi bộ thật thoải mái nha, vì sẽ đi bộ rất là nhiều. Có ngày mình đi bộ đến 15 km luôn á, kinh khủng chưa? Điểm đến tiếp theo trong chiều hôm nay cũng là một cái khu nằm ven sông Hoàng Phố, đó là khu North Bund Greenland, cũng là một cái điểm thuộc loại hot check-in ở Thượng Hải luôn á các bạn. Chỗ này đông vui quá này mọi người ơi. Khu này là một khu công viên ven sông rộng thoáng nên buổi chiều rất là nhiều người tập trung vào đây hóng mát, ngắm phố Đông bên kia sông lên đèn. Dọc con đường này các bạn thấy có rất là nhiều nhà hàng, quán cà phê được quy hoạch rất là quy củ, và đặc biệt là các cái quán này nằm thụt lùi vào bên trong để dành con đường đi bộ ven sông cho người dân và du khách tản bộ hóng mát. Còn một điều nữa là mình rất ngạc nhiên là mặc dù khu này rất là đông du khách nhưng mà rất là sạch sẽ, không có bát nháo xô bồ, không thấy những cái người bán hàng rong chèo kéo du khách. Có một cái điều phải công nhận là chính quyền Thượng Hải đã làm rất tốt cái điều này, tạo ra một cái môi trường du lịch rất là an toàn và yên tâm cho du khách. Phía xa xa ở đằng kia là bến Thượng Hải đó mọi người, nơi mà lúc sáng bọn mình có ghé qua đó. Một xíu nữa thì cái khu đó lên đèn rất là đẹp luôn. Còn trước mặt mình đây là khu phố Đông, bên kia sông Hoàng Phố, trung tâm tài chính rất là hiện đại của Thượng Hải luôn á mọi người.
Ở phía sau cái khu đi bộ ven sông này có một cái khoảng khuôn viên nhỏ trồng cây xanh và điểm nhấn chính là một cái quả trứng kim loại khổng lồ. Chỗ này thuộc loại hot check-in nên là rất đông các bạn trẻ tập trung ở đây. Xếp một hàng dài chờ luôn nè mọi người. Bây giờ thì các bạn biết lý do tại sao buổi chiều ở khu này đông chưa? Bên kia là phố đông, các cái tòa tháp lên đèn, nhìn rất là lung linh bắt mắt. Bạn sẽ có cảm giác choáng ngợp trước sự đồ sộ của các công trình. Sự hiện đại và phồn hoa của Thượng Hải được thể hiện rất là rõ vào thời điểm này khi mà ánh đèn lên lung linh thắp sáng cả một cái khoảng trời rực rỡ. Sau một ngày đi bộ muốn rã rời cặp giò thì tối đến mình quyết định về khách sạn nghỉ ngơi sớm. Mình kiếm một cái quán cơm ăn tối khá là ngon miệng. Để mà gọi món ở Trung Quốc thì mọi người cứ lấy Google dịch ra mà dịch menu nha. Còn không thì nhìn vào hình và chỉ cái món mà bạn muốn yêu cầu. Vì nhiều món thì có dịch ra thì bạn cũng sẽ không hiểu là cái món gì luôn. Từ khách sạn ra bến xe bus rất là gần nên là mình thường ưu tiên chọn đi xe bus vào mỗi sáng. Mình đang kích hoạt cái mã QR code để thanh toán ở trong cái app Alipay. Cách làm thì giống như là mình hướng dẫn các bạn ở cái đoạn đầu lúc nhập cảnh nha. Khi lên bus thì các bạn chỉ cần quẹt một lần thôi. Hầu hết các cái chuyến xe bus ở Thượng Hải là tính giá theo chuyến nên là các bạn chỉ cần quẹt một lần lúc lên thôi. Một chuyến như vậy thì chỉ có khoảng 2 đến 3 tệ thôi, mình thấy rất là rẻ. Khách sạn của mình ở phía bên phố Đông, tức là đối diện khu trung tâm Thượng Hải, qua con sông Hoàng Phố. Các cái điểm tham quan hầu hết thì nằm phía bên kia nên là đi bus cũng phải 20 đến 30 phút thì mới đến. Mình phải công nhận là cái hệ thống đường xá giao thông đô thị ở Trung Quốc thật sự rất đáng nể mọi người. Họ xây cái nào cũng rất là hoành tráng, cái nào cũng rất là quy mô. Họ giải quyết cái bài toán giao thông đô thị rất là tuyệt vời. Ở Thượng Hải thì mọi người sẽ bắt gặp rất là nhiều các cái bãi xe cho thuê như thế này. Chủ yếu là xe màu vàng của app Meituan và xe màu xanh dương của app Alipay. Bạn vào app Alipay tìm trong cái nhóm app mini app sẽ thấy một cái icon của cái app nhỏ tên là Hello Ride. Các bạn kích hoạt cái app Hello Ride này lên xong rồi quét cái mã code trên xe đạp và lấy xe thuê thôi. Rất là đơn giản. Về giá thuê thì 30 phút thì chỉ có khoảng 2,5 tệ, tức là khoảng 9.000 tiền Việt thôi mọi người. Nếu thuê càng lâu thì càng rẻ. Sáng nay mình tranh thủ đi sớm, đi lại mấy cái chỗ chiều hôm qua không chụp hình được bởi vì lý do là quá đông. Lúc này là khoảng 7 giờ sáng, các bạn thấy còn vắng hoe, thả hồn vào chụp hình luôn ha, không phải chờ đợi xếp hàng gì hết. Kinh nghiệm của mình khi đi du lịch Trung Quốc là muốn có ảnh đẹp thì chỉ có một cách duy nhất là các bạn đi trước 10 giờ sáng thôi. Còn sau đó thì các mọi người sẽ thấy giống như chiều hôm qua vậy, rất là đông du khách, mà mình ngạc nhiên là chủ yếu khách đó là khách nội địa thôi á mọi người. Mình đang di chuyển đến tòa nhà Vũ Khang, một tòa nhà cổ rất là nổi tiếng ở Thượng Hải. Tòa nhà Vũ Khang được xây dựng vào năm 1924, được thiết kế bởi kiến trúc sư người Hungary. Tòa nhà Vũ Khang được thiết kế theo phong cách Art Deco với hình dáng giống như là một cái con tàu ra khơi. Đây là một trong những cái công trình mang tính biểu tượng của Thượng Hải với kiến trúc đẹp và độc đáo. Và mình cũng không biết lý do tại sao ở Trung Quốc tòa nhà này nó trở thành một cái điểm chụp hình rất là nổi tiếng và rất là đông như vậy luôn. Mọi người thấy quá trời người luôn á. Ôi trời ơi, nó đông quá luôn mọi người ơi. Tòa nhà nằm ngay giữa một cái giao lộ rất là lớn, nhưng mà mình cũng không có thể chụp hình một cái tấm hình mà chỉnh chu được nữa, bởi vì chen chúc nhau quá là đông luôn. Lúc đầu mình còn tưởng chỗ này đang có biểu tình nữa chứ, mà không phải nha, họ đến đây chụp hình cái tòa nhà đó mọi người. Sau khi mà vật lộn ở tòa nhà Vũ Khang để chụp hình thì mình cũng kiếm một cái chỗ ăn trưa trước khi tiếp tục hành trình vào buổi chiều. Như bạn thấy là một set cơm gà với trứng như vậy là chỉ có 20 tệ thôi, là khoảng 70.000 tiền Việt Nam thôi mọi người. Rất là ngon và rất là hợp khẩu vị mình luôn. Vị trí mình đang đứng đây là quảng trường Tĩnh An, đối diện phía bên kia đường là chùa Tĩnh An. Sau khi check in ở đây xong thì mình sẽ qua phía bên đó tham quan cái chùa. Khuôn viên của khu này rộng lắm mọi người. Bên dưới là showroom của Apple rất là lớn, kết nối với ga tàu điện ngầm bên dưới luôn. Còn xung quanh là trung tâm thương mại, hội chợ cuối tuần. Vì vậy cái khu này rất là đông vui, nên đi chùa mà xung quanh chùa không hề yên tĩnh chút nào luôn á. Bên kia đường là chùa Tĩnh An đó mọi người. Chùa nằm giữa một cái khu dân cư rất là sầm uất luôn.
Có một điều đáng tiếc là mình không vào được trong chùa Tĩnh An. Lý do là bạn phải đăng ký và mua vé trước qua WeChat theo từng cái khung giờ, và đúng khung giờ đó thì bạn mới được vào. Ở Trung Quốc hầu hết các cái điểm tham quan nổi tiếng hay những chỗ mà có lưu lượng người đông thì bạn phải làm cái thao tác là đăng ký chỗ trước hoặc là mua vé trước qua WeChat. Xem như là mình không có duyên vào chùa rồi. Ok, hẹn dịp sau vậy. Còn đây là trung tâm thương mại Jiubai nằm sát bên cạnh chùa Tĩnh An đây nè mọi người. Nên lý do vì sao khu này đông đúc nhộn nhịp là vậy á. Rời chùa Tĩnh An, mình đến một ngôi chùa khác cũng rất là đẹp và rất là nổi tiếng ở Thượng Hải, đó là chùa Phật Ngọc. Vào cửa tự do, bạn không cần phải đăng ký WeChat trước do khuôn viên chùa rất là rộng rãi. Chùa Phật Ngọc nổi tiếng là một trong những ngôi chùa Phật giáo linh thiêng và lâu đời nhất tại Trung Quốc. Chùa được xây dựng vào năm 1882 do Đại sư Huệ Căn khởi xướng. Chùa Phật Ngọc gắn liền với sự tích vì Đại sư này vượt qua rất là nhiều gian nan thử thách để thỉnh về 2 pho tượng Phật Ngọc từ Myanmar. Ban đầu chùa chỉ là một ngôi miếu nhỏ, nhưng năm 1918 chùa đã được mở rộng thành một quần thể kiến trúc rất hoành tráng với diện tích gần 20 hectare như bạn thấy ngày hôm nay. Như các bạn thấy thì chùa Phật Ngọc được xây dựng theo lối kiến trúc cung điện đời Tống với 72 gian được chia thành 3 khu chính, đó là khu Thiên Vương Điện, Đại Hùng Điện và Bát Nhã Trượng Thất. Nơi đây không chỉ thu hút đông đảo du khách bởi những cái giá trị tâm linh thiêng liêng mà còn bởi lịch sử lâu đời và kiến trúc của chùa rất là độc đáo. Hệ thống giao thông công cộng của Thượng Hải được đánh giá là một trong những cái hệ thống hiện đại và hiệu quả nhất thế giới. Tàu điện ngầm thì chạy liên tục từ sáng sớm đến khuya với tần suất cao, giúp cho người dân và du khách di chuyển rất là tiện lợi. Vé tàu điện ngầm trung bình một chặng cũng khoảng từ 3 đến 5 tệ, tức là khoảng 10 đến 15 ngàn thôi. Chưa kể hệ thống xe đạp cho thuê nằm bạt ngàn khắp nơi. Đường xá thì thông thoáng, rộng rãi, nhiều cây xanh. Nói chung là tạo cho mình một cái cảm giác rất là ngưỡng mộ và rất là thích thú. Lúc này trời cũng khá chiều rồi, mình tranh thủ ghé qua Bảo tàng Trung Hoa Nghệ thuật Thượng Hải. Hy vọng là còn đủ thời gian chờ ở đây trước khi bảo tàng hết giờ làm việc. Lý do mình đến bảo tàng này là vì cái cổng nó quá ấn tượng luôn mọi người. Cái cổng màu đỏ cực kỳ bắt mắt luôn. Tòa nhà này có thiết kế độc đáo và ấn tượng với cánh cổng màu đỏ khổng lồ, lấy cảm hứng từ các yếu tố truyền thống của kiến trúc Trung Quốc. Bảo tàng này trưng bày rất là nhiều các cái bộ sưu tập về nghệ thuật của Trung Quốc, từ các cái tác phẩm hội họa cổ điển đến nghệ thuật hiện đại và đương đại. Mình thấy bảo tàng này có rất nhiều cái hay ho nha. Ngoài ra thì bảo tàng này còn có các cái dịch vụ tiện ích như là nhà hàng, quán cà phê, cửa hàng bán quà tặng và khu vực nghỉ ngơi cho khách tham quan. Mình thấy nó giống như là một cái khu giải trí khép kín đa chức năng rất là tiện lợi. Có mọi thứ ở trong này luôn đó mọi người. Thượng Hải tối nay trời mưa rồi các bạn ơi. Mình ghé qua đại lộ Nam Kinh để trải nghiệm phố đêm như thế nào. Như mọi người thấy thì mặc dù trời mưa nhưng mà lượng du khách đến đây vui chơi mua sắm cũng không hề thuyên giảm chút nào. So với ban ngày mình thấy cũng rất là đông luôn. Ban đêm khi mà đèn lên, cái khu này nhộn nhịp lấp lánh ánh đèn, nó rất là đẹp, rất là bắt mắt luôn. Đúng nghĩa là Thượng Hải là một thành phố phồn hoa luôn á. Mình để ý là khu vực này có rất là nhiều bảo an túc trực để đảm bảo cho trật tự an ninh, và mật độ bảo an ở đây thì các bạn thấy rất là dày. Nên là mọi người hỏi mình đi du lịch Trung Quốc có an toàn không thì mình sẽ trả lời các bạn là cực kỳ an toàn. Sáng nay trời Thượng Hải đột ngột mưa nên là mình cần phải thay đổi lịch trình một chút xíu. Bây giờ là khoảng tháng 5, Thượng Hải sẽ có những ngày nắng, ngày mưa rất là bất chợt. Giống như là thời tiết đang chuyển từ mùa xuân sang mùa hè, nên là thỉnh thoảng mọi người sẽ thấy nó mưa rất là bất chợt. Nhưng mà nó không phải mưa dầm nhé, mưa rồi tạnh rồi mưa, nhưng mà nó cứ âm u suốt ngày như vậy luôn á. Thật ra là do sáng nay mưa bất chợt nên là mình cũng sẽ không biết đi đâu, nên là cứ kiểu đi lang thang chiêu chiêu vậy thôi các bạn. Có bao giờ bạn đi du lịch mà mắc mưa chưa? Kế hoạch của bạn thay đổi sẽ như thế nào vậy? Có một điều mình rất ghét ở Thượng Hải là dân ở đây người ta hút thuốc rất là nhiều, tỷ lệ hút thuốc quá nhiều luôn á mọi người. Không chỉ người lớn tuổi mà thanh niên cũng hút thuốc nhiều nữa, nhất là ở những chỗ công cộng.
Đến du lịch Trung Quốc thì không thể không bắt trend của các bạn trẻ ở đây. Một trong số đó là trải nghiệm trà sữa Chaggy. Mình không phải là fan của trà sữa nhưng mà cũng rất là muốn thử cho biết là như thế nào. Sau một hồi cân nhắc thì mình quyết định quay trở lại khu Tờ Binh, tức là khu bến Thượng Hải đó mọi người, để đi lang thang khu phố cổ xem thử là có những cái trải nghiệm mùa mưa thì nó có thú vị hay không. Ở khu vực trung tâm Thượng Hải có rất là nhiều cái tuyến xe buýt điện mô phỏng theo kiểu xe điện 2 giây ngày xưa đó. Nó chạy rất là êm và cực kỳ sạch sẽ luôn các bạn. Các bạn nên trải nghiệm thử nghe, các bạn sẽ rất là thích. Khu vực cao ốc cũ này được biết đến với tên gọi là Tờ Binh, là một trong những cái khu vực mang tính biểu tượng của Thượng Hải. Tờ Binh nằm dọc theo bờ Tây của sông Hoàng Phố. Như các bạn quan sát thấy thì Tờ Binh nổi bật với các tòa nhà mang phong cách kiến trúc đa dạng như là phong cách kiến trúc Gothic, Baroque, Neoclassical hay là phong cách Art Deco rất là nổi tiếng. Rời khu Tờ Binh, mình di chuyển qua địa điểm tiếp theo là miếu Thành Hoàng Thượng Hải. Đường vào miếu thì rợp bóng cây, mưa phùn lất phất, một cái chút nhạc du dương trong chiếc headphone của mình nữa. Một cảm xúc quá lãng mạn trong ngày mưa ở Thượng Hải luôn. Mình ghé qua quán này ăn trưa một chút xíu rồi đi chơi tiếp nha mọi người. Ở đây người ta làm sẵn những cái set đồ ăn như thế này rất là tiện lợi, kiểu như tự phục vụ vậy á. Mình thấy đồ ăn rất là nhiều mà giá cũng rẻ nữa. Nói chung đi du lịch Trung Quốc thì rẻ các bạn ơi, không có đắt đỏ đâu. Tọa lạc tại phố cổ Thượng Hải sầm uất, miếu Thành Hoàng Thượng Hải là một trong những cái di sản văn hóa và biểu tượng tâm linh mang đậm dấu ấn lịch sử và kiến trúc của Thượng Hải. Ngôi miếu là nơi thờ cúng 3 nhân vật lịch sử rất là quan trọng của Trung Hoa, được tôn là Thành Hoàng của Thượng Hải. 3 nhân vật lịch sử đó là Hắc Quan, là một đại thần phụ chính thời nhà Hán. Người thứ hai là Trần Dụ Bá, là một vị quan triều đình dưới thời Chu Nguyên Chương. Người thứ ba là Trần Hóa Thành, là một cái vị tướng nhà Thanh. Ông có công bảo vệ Thượng Hải trong cuộc chiến tranh Gia Phiến lần thứ nhất. Ngôi miếu này trở nên nổi tiếng trong thời nhà Thanh vì rất là nhiều người đến cầu tài lộc, cầu bình an. Dưới thời của hoàng đế Đào Quang, tức là hoàng đế thứ 8 của nhà Thanh, thì hình thành một cái khu vực giao thương buôn bán xung quanh khu vực miếu rất là sầm uất, mà lát nữa thì tụi mình sẽ ghé qua đó tham quan nha. Trong cuộc cách mạng văn hóa Trung Quốc thì miếu Thành Hoàng Thượng Hải bị đóng cửa và sử dụng cho những cái mục đích khác. Sau khi được trùng tu và hoàn thiện vào năm 2005 thì đến năm 2006 ngôi miếu mới được mở cửa trở lại đón du khách đến tham quan bình thường. Giá vé để vào tham quan miếu là 10 tệ và các bạn mua vé trực tiếp tại cổng, không cần phải đặt trước qua WeChat nha. Mình đang ở khu phố cổ Thượng Hải nằm cạnh miếu Thành Hoàng. Khu này rất đông vui và nhộn nhịp. Đặc biệt nếu bạn đến vào những dịp lễ hội thì cả khu phố này trang hoàng rất là lộng lẫy và cực kỳ bắt mắt luôn. Khu vực này có 3 địa danh nằm gần nhau, tạo thành một cái cụm các cái điểm văn hóa rất là nổi tiếng Thượng Hải. Thứ nhất là miếu Thành Hoàng mà mình vừa ghé. Thứ hai là vườn Dự Viên cũng nằm rất là gần đây, đi bộ khoảng 5 phút là tới thôi mọi người. Và thứ ba là phố cổ Thượng Hải, nơi mà mình đang đứng đây. Ngày nay phố cổ Thượng Hải trở thành một cái điểm tham quan rất là sầm uất. Buổi tối lên đèn thì khu này thay đổi một cái diện mạo hoàn toàn khác, cực kỳ bắt mắt và cực kỳ thu hút du khách. Như các bạn thấy là bên ngoài là kiến trúc truyền thống Trung Quốc, nhưng bên trong là được thiết kế rất là hiện đại. Chủ yếu ở đây người ta bán các cái đồ thủ công mỹ nghệ, đồ lưu niệm. Phố cổ Thượng Hải bắt đầu phát triển từ thế kỷ 16 trong thời kỳ nhà Minh. Đây từng là một trung tâm thương mại và văn hóa quan trọng của Thượng Hải. Trong suốt các cái triều đại nhà Minh, nhà Thanh thì khu vực này tiếp tục phát triển để trở thành là một trong những khu vực thương mại sầm uất với rất nhiều các cái cửa hiệu buôn bán, trao đổi hàng hóa, phải nói là nhộn nhịp nhất Trung Quốc thời bấy giờ luôn. Buổi tối đi vào trong khu này, bạn có cảm giác như là mình quay ngược thời gian trở về thời nhà Đường, sống trong một cái không khí rất là cổ trang.
Trong này cũng có rất là nhiều các cái khu ăn uống, có nơi rất là rộng, sức chứa cả 1000 người. Công nhận đất nước 1,5 tỷ dân, đi đâu cũng đông hết. Sáng nay thì trời Thượng Hải nắng rất là đẹp, mình tranh thủ dậy sớm đi chơi một vài chỗ nữa trước khi mà sẽ đi Tô Châu vào chiều nay. Một trong những chỗ mà mình muốn quay lại nhất đó chính là cái chỗ quả trứng kim loại nằm bên cái khu Northern Greenland. Chỗ này rất là đẹp và rất là hot luôn, mà nếu không quay lại là tiếc lắm luôn. Do hôm trước mình đến buổi chiều đông quá không chụp hình được á, nên là hôm nay nhất định là phải quay trở lại. Bây giờ là mình đang di chuyển qua khu trung tâm tài chính hàng đầu của Thượng Hải đây mọi người. Đó là khu Lục Gia Chủy, khu mà các bạn thấy mấy cái tòa tháp cao chọc trời á. Để đến được vị trí cầu thang đi bộ trên không này thì nơi mà mọi người có thể nhìn được 360 độ toàn cảnh Lục Gia Chủy thì các bạn định vị là trung tâm thương mại IFC. Lên lầu 2 thì sẽ thấy cái lối dẫn ra cái cầu đi bộ trên không này nha. Khu Lục Gia Chủy là một trong những khu vực phát triển rất là nhanh chóng và hiện đại của Thượng Hải, nổi tiếng với những cái tòa nhà chọc trời và là cái khu trung tâm tài chính quan trọng của Trung Quốc. Nơi đây đặt trụ sở của rất nhiều ngân hàng, các công ty tài chính và các cái tập đoàn quốc tế nổi tiếng. Lục Gia Chủy còn được xác định là trung tâm kinh tế và tài chính thành phố, đóng vai trò rất là quan trọng ở trong sự phát triển kinh tế của Trung Quốc. Lục Gia Chủy nằm ở phía bờ đông của sông Hoàng Phố. Trước khi được phát triển thần tốc thành một cái khu tài chính quan trọng thì Lục Gia Chủy chủ yếu là vùng nông thôn và đất nông nghiệp. Toàn khu này là đất sình lầy và nước tụ động khắp nơi. Kể từ năm 1990 thì chính phủ Trung Quốc đã quyết định phát triển khu Lục Gia Chủy thành một cái trung tâm tài chính quốc tế có ảnh hưởng. Từ đó khu vực này đã nhanh chóng phát triển với rất là nhiều các dự án xây dựng lớn và trở thành một cái biểu tượng của sự phát triển kinh tế thịnh vượng của Thượng Hải. Vì thế khi mà đến du lịch Thượng Hải thì các bạn muốn cảm nhận được cái sự hoành tráng, sự phát triển, sự phồn hoa của Thượng Hải như thế nào thì chắc chắn các bạn không thể không đến cái khu Lục Gia Chủy này được. Ngay giữa khu trung tâm tài chính Lục Gia Chủy có một cái công viên nhỏ nhưng mà cực kỳ đẹp và yên tĩnh. Mình tình cờ đi ngang và thấy đẹp quá, thế là mình ghé qua đi du ngoạn công viên luôn. Thật ra mình là người rất là yêu thích cây xanh, yêu thích làm vườn, nên thấy một cái khuôn viên mà xanh mát đẹp như thế này thì chắc chắn là phải ghé qua rồi, không thể bỏ qua được. Mà công nhận nó đẹp thật các bạn ơi. Cây cối ở đây được trồng và chăm sóc, được trang trí rất là cẩn thận, tạo cảm giác nó giống như là một cái khu vườn đó mọi người. Một khu vườn rất là yên tĩnh và một khu vườn rất là đẹp. Bây giờ mình đang đi đến một cái vị trí check-in mà các bạn trẻ Trung Quốc rất hay đến để chụp hình. Những cái bức ảnh cho thấy cái sự hiện đại, phát triển mạnh mẽ của Thượng Hải ngày nay là như thế nào. Tại vị trí này các bạn có thể thấy được 3 tòa tháp chọc trời của Thượng Hải, đó là tháp Kim Mậu, tháp Thượng Hải và tháp Trung tâm Tài chính Thế giới Thượng Hải. Buổi tối ngay cái khu này rất là đẹp luôn các bạn ơi, các bạn nhớ đến check in buổi tối nha. Mình nghĩ chắc chắn các bạn sẽ rất là thích, bởi vì ở background là 3 cái tòa nhà lên đèn nhìn nó rất là lung linh lấp lánh luôn. Đến Thượng Hải, nếu bạn yêu thích Starbucks thì chắc chắn các bạn sẽ không thể bỏ qua cửa hàng Starbucks Reserve Roastery đúng không? Ok, đó là lý do tại sao mà mình dẫn các bạn tới cái Starbucks này, bởi vì nó rất là hoành tráng và rất là đẹp. Cửa hàng Starbucks Reserve Roastery đầu tiên ở Seattle, Mỹ được khai trương vào 2014 thì đến năm 2017 nó đã xuất hiện cái thứ hai ở Thượng Hải. Thiết kế nội thất của cửa hàng mang phong cách hiện đại kết hợp với các cái yếu tố truyền thống và đặc trưng của Trung Quốc, tạo nên một cái không gian rất là sang trọng và ấm cúng, đặc biệt là rất là rộng. Cửa hàng này có một cái khu vực rang cà phê tại chỗ, cho phép khách đứng chứng kiến toàn bộ cái quá trình từ cái hạt cà phê còn sống đến khi cà phê rang và thành một cái thành phẩm thơm ngon như thế nào. Như bạn thấy thì cửa hàng có một cái khu vực bán các cái sản phẩm lưu niệm bao gồm cốc, bình đựng cà phê, hạt cà phê rang và nhiều cái sản phẩm độc quyền khác của cái thương hiệu Starbucks Reserve. Cửa hàng có nhiều quầy pha chế bao gồm quầy pha chế cà phê thủ công, quầy pha chế đồ uống lạnh và quầy trà Tivana. Mỗi quầy đều được trang bị các thiết bị rất là hiện đại và có nhân viên pha chế rất là chuyên nghiệp. Rời cửa hàng Starbucks, mình nhanh chóng trở về khách sạn lấy hành lý để check out, ra tàu để đi Tô Châu chiều nay. Ok, tạm biệt Thượng Hải nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở thành phố Tô Châu trong vlog tiếp theo. Bye bye.